Biết rồi. Ô, biết dậy rồi hả? Biết ơi, cô cho biết móc mồm anh thế. Ô, cái gì đây? Cô biết rồi mụ hả? Ô, biết ơi, biết muốn đi đâu à? Ô, sao biết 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 ngủ dậy mà biết muốn đi đâu thế? Biết ơi, ô, biết ngủ dậy mà sao biết biết rồi ngủ thế? Hả? À, ủa biết đói bụng hay sao? Ừ? À, biết đói bụng hả? À, hay là anh kể biết tiếng Anh nhá, biết chịu không? Hả? À, giỏi quá. Này, hay là hôm nay á anh sẽ đưa biết đi ăn món này ngon lắm. Biết thích không? Để tao đi nhá. Nào, này, để anh lên ăn ngủ tao đi con. Đi đây, để anh nào. Đi đây, đợi anh với. Đi đây, đợi anh với. Chạy nhanh đi. Đi đây, đợi anh với nào. Đi đây. Đi đây. Đi con. Đi. Đi đây. Đi từ từ con. Đi đây. Đi đây. Đi đây anh với nào. Dạy cho con ăn này nhá. Nuôi tập cảm đúng không? Dạ. Giỏi đấy, không phải con giỏi đâu. Ngon quá. Vào đây. Trời ơi, ngon quá con ơi. Ngon con. Ngon quá con nè. Ngon quá, con nhai đi. Con không?
ngon nhờ. Đây. Ăn đi con. À, con muốn ăn cái này hả? Đây. Con ăn này nhá. Giỏi quá. Con ăn nước này con nhá. Ngon quá. Đi đây con, ăn no chưa? Ui dồi ôi, biết ăn no quá nè. Ăn no rồi ta đi về đi con đi chơi. Con về sẽ tập tiền nữa con. Đấy, tập tiền này con đưa chị nha.